Chào các bạn. Nơi mà chúng ta sắp đi đến đây chính là khu vực Mall of Georgia, nơi tập trung rất có nhiều các cái mall nằm ở thành phố Beaufort và trên con đường Beaufort Drive. Các bạn còn nhớ khi mà chúng ta đi tham quan cái khu vực chợ trời Pendergrass, tôi cũng đã nói với các bạn khi xe đang chạy trên con đường Beaufort Drive là chúng ta đang hướng đến cái khu trung tâm của thành phố Beaufort, nơi tập trung rất nhiều các cái mall of Georgia. Tuy nhiên là chúng ta phải exit ra đường 85 để đi về hướng bắc của bang Georgia trước khi mà chúng ta đến được cái trung tâm của Beaufort City. Cho nên hôm nay tôi muốn đưa các bạn đi đến cái khu vực được xem là tập trung nhiều mall nhất ở cái khu vực Atlanta này. Đó chính là khu downtown của thành phố Beaufort. Trong cái chuyến đi này có một cái vấn đề mà tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn. Đó chính là trong cái quy luật về phát triển, những cái xu thế nào phát triển mạnh thì những xu thế đối lập sẽ bị lụi tàn. Đó chính là một cái quy luật của xã hội. Tôi sẽ nói về điều này khi chúng ta cùng nhau có mặt tại Mall of Georgia. Hẹn gặp lại các bạn ở Mall of Georgia. Các bạn, trong cuộc sống không ít lần chúng ta đã từng chứng kiến sự khốc liệt về cạnh tranh của các xu thế phát triển khác nhau trong xã hội, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh doanh thương mại. Một ví dụ điển hình mà tôi có thể kể ra đây với các bạn chính là sự biến mất của ngành công nghiệp phim âm bản và kỹ thuật lab của các hãng phim như là Kodak của Mỹ và Fuji của Nhật Bản do sự phát triển của ngành công nghiệp phim ảnh kỹ thuật số. Tôi còn nhớ vào những năm mà máy computer mới bắt đầu phát triển, chúng ta có các cái máy như là 386, 486 và khi đó còn dùng đĩa mềm 1.4 mê, thì đã từng có những chuyên gia cảnh báo về sự biến mất của cái ngành công nghiệp phim ảnh âm bản và kỹ thuật phòng lab, và điều đó đã thực sự xảy ra trong khoảng 10 năm sau đó. Sự biến mất của Kodak và Fuji trên cái thị trường phim ảnh là một ví dụ điển hình cho sự cạnh tranh khốc liệt và những cái kết cục nghiệt ngã. Như các bạn cũng biết là đợt trước chúng ta phải exit ngay tại vị trí này để vào đường 85 và đi về thành phố Pendergrass. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi thẳng để vào khu trung tâm của thành phố Beaufort. Và chúng ta đã vào bên trong cái khu trung tâm của cái Beaufort Downtown rồi các bạn. Mình sẽ cho các bạn thấy qua cái cửa sổ. Đây là cái storeroom to go, quán ăn Julia Filet. Bên kia, bên trong kia các bạn đang nhìn thấy phía trước là cái Mall of Georgia bán tất cả các đồ đạc. Sau khi đi một vòng xung quanh cái khu downtown này thì mình sẽ vào đây và chia sẻ với các bạn các vấn đề mà mình muốn chia sẻ ngày hôm nay. Ta thấy ngân hàng Wells Fargo. Chút xíu lên trên kia các bạn sẽ thấy có rất là nhiều các cái mall bán xe. Gần như là tất cả các hãng xe đều có đặt các cái mall ở khu vực này, và họ đều gọi tất cả các cái mall đó là Mall of Georgia. Trước mắt các bạn là một cái store của Best Buy. Cái store của Best Buy ở Mỹ là rất là lớn nha các bạn, bán hàng rất là có uy tín. Khu vực rửa xe, car wash. Các nhà mạng Verizon. Chúng ta thấy trước mặt đây là cái Hyundai Mall Georgia. Bên cạnh đó là cái mall của Toyota. Thấy là cái mall của Toyota rất là lớn. Đây là cái mall của Honda.
Phía trước mặt là cái mall của Volkswagen. Và đây là cái mall của CarMax. CarMax là một nhà chuyên bán cái xe đã được qua sử dụng. Cái Mall of Georgia Mini. Mini là một cái hãng xe giống như xe con cóc vậy các bạn. Trước mặt thì các bạn thấy một cái Home Depot. Bên cạnh các cái mall bán xe thì cũng tập trung khá nhiều những shop sửa xe nha các bạn. Có cả cái shop mà thuộc về các cái dealer, mà cũng có các cái independent shop luôn. Ở cái khu vực này của Beaufort thì có rất nhiều những cái trung tâm, như khu vực trung tâm như thế này bán rất là nhiều đồ và các cái điểm ăn uống cà phê. Ở dưới kia thì mình có một cái Sài Gòn cà phê. Chút xíu tới nơi mình sẽ giới thiệu cho các bạn. Hôm nay mình sẽ không vô Sài Gòn cà phê, mình chỉ lướt qua thôi. Đây là con đường 985, hướng này là đi về hướng Nam của bang Georgia. Đây là một cái nhà hàng của Texas. Đây là cái mall của Volvo. Đây là cái mall của General Motors, GM. Đây là mall của Mazda. Và bên cạnh Mazda là cái mall của Nissan. Nissan, cái mall này cũng khá lớn các bạn. Đây, các bạn thấy phía trước mình là cái Sài Gòn cà phê kìa. Ở đây nằm trong các cái trung tâm này cũng có khá nhiều các cái nail salon của Việt Nam nha các bạn. Thấy cái khu vực downtown của thành phố Beaufort là khá sầm uất. Ở đây có cái tiệm của Mỹ mua bán vàng luôn đó các bạn. Có khá nhiều nhà hàng lớn và họ xây dựng rất là đẹp đẽ. Ở phía trong xa kia là có một cái store của Costco các bạn. Mình đang quay đầu rồi các bạn. Các bạn có thể thấy qua con cửa là khu vực Mall of Georgia. Đây, từ lúc Mall of Georgia. Và mình đang đi vào khu vực Mall of Georgia. Johnny hét rất là lớn các bạn, có vẻ là he's so excited. Phía xa bên kia các bạn có thể thấy là TC Penney và Macy's. Đây có thể được xem là cái cổng trung tâm của cái khu vực này đó các bạn. Các bạn, chúng ta đang đứng ngay tại trung tâm của cái khu vực Mall of Georgia. Và trước tiên mình xin mời các bạn xem một vòng hình ảnh của cái khu trung tâm này.
Và điều mình muốn chia sẻ với các bạn hôm nay là sự khốc liệt trong cạnh tranh giữa các xu hướng phát triển khác nhau. Và một trong những nạn nhân của cái xu thế này chính là các bạn đã thấy ở phía sau lưng mình, đó chính là PC Penny. Các bạn, trong xu thế phát triển của thương mại điện tử, các việc mua bán hàng online đã trở nên rất phổ biến và phát triển rất mạnh trong những năm gần đây. Và Amazon là một trong những người tiên phong của cái xu hướng này và đã gần như chiếm trọn thị trường về thị trường bán lẻ. Và các cái khu vực mall như thế này sẽ lần lần lụi tàn. Người ta có xu hướng là mua bán trên mạng nhiều hơn và ít lui tới những cái khu vực mall như thế này. Trong cái xu thế như vậy thì JCPenney và Macy's cùng một số các nhà bán lẻ khác như là New York Clothes, người ta đã có kế hoạch đóng cửa tất cả các cửa hàng của người ta trên toàn nước Mỹ vì cái doanh thu không thể nào bù nổi cái chi phí. Có thể những hình ảnh các bạn sắp thấy trong cái video này về JCPenney, Macy's hay là New York có thể là những hình ảnh cuối cùng mà các bạn có thể được nhìn thấy. Đó là điều mà mình muốn chia sẻ với các bạn trong cái video clip này. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau đi vào bên trong để xem cái hình ảnh mua bán của cái mall này ở thời điểm hiện tại như thế nào. Mình đang bước vào bên trong cái Mall of Georgia nha các bạn. Đây là cổng chính và cũng là cái cửa của một cái rạp chiếu phim. Chúng ta sẽ tiến vào bên trong nha các bạn. Các cái cổng bước vô thì lúc nào ở phía trước cũng có những cái sảnh như thế này để cho khách người ta ngồi nghỉ. Nó rất là lớn rồi các bạn. Nếu các bạn đi hết những cái mall như thế này thì một ngày thì các bạn đi cũng không đủ đâu. Cảnh buôn bán là khá ế ẩm. Đây là một cái thương hiệu thời trang khá nổi tiếng là New York and Company. Tuy nhiên một thực tế đáng tiếc là người ta đang có ý định đóng cửa cái hệ thống bán lẻ của họ, cho nên là hiện tại họ đang có các cái chương trình giảm giá. Gia đình mình cũng đang muốn tìm kiếm một vài món đồ có giá cả phải chăng và phù hợp để mua. Các bạn cũng thấy có các cái bảng treo đây là giảm 80%, 50%, store closing, các bạn thấy không? Người ta sale để chuẩn bị đóng cửa cái cửa hàng. Hệ quả của việc bất khả năng trong vấn đề cạnh tranh với việc bán hàng online. Hey Kitty, what you have? Có lẽ là vừa hợp nhãn mà vừa hợp túi tiền, cho nên là mẹ đã chọn rất là nhiều thứ. Trên tay hiện tại là mình thấy cầm 4-5 bộ đồ với nhiều màu sắc khác nhau. Cái đó là cho mẹ hay cho kia đi vậy? Này hả? Sau này có gì chưa? Vậy hả? Chắc có lẽ là chương trình lùng sục các cái đồ vừa hợp nhãn vừa hợp túi tiền sẽ còn kéo dài rất là lâu các bạn. Cho nên mình sẽ tranh thủ lướt qua chi tiết ở cái cửa hàng New York and Company này, bởi vì tình trạng của nó là khá đặc biệt.
người chủ của cái hệ thống này dự định sẽ đóng cửa cái hệ thống bán lẻ, các bạn, giảm giá rất là lớn, 50%, 80%. Thì mình thấy là các cái cửa hàng ở các cái khu vực mall này phần lớn là hết 80% là bán các cái đồ thời trang. Những thứ như thế này thì đến thời điểm hiện tại thì việc mua bán trên online qua các hệ thống như là Amazon, eBay thì khá dễ dàng, cho nên là khả năng cạnh tranh của các cái điểm bán hàng offline như thế này là không thể cạnh tranh nổi vì chi phí rất là cao. Hey Johnny, where are you going? What are you looking for? Huh? Phía trước chúng ta là JCPenney. JCPenney như tôi đã nói các bạn là một trong những cái hệ thống bán lẻ mà người ta có ý định là đóng cửa bởi vì không thể cạnh tranh nổi với Amazon, và Amazon cũng có ý định là mua lại tất cả các cửa hàng của JCPenney để làm các cái điểm dịch vụ của họ. Mình đang bước vào bên trong của cửa hàng JCPenney. Đây là một hệ thống cũng sắp đóng cửa, và những hình ảnh các bạn thấy ở đây có thể là những hình ảnh cuối cùng về cái thương hiệu bán lẻ này. Bán rất nhiều thứ rồi. Đây khu vực bán đồng hồ, quần áo. JCPenney thì người ta bán vừa đồ nam và vừa đồ nữ luôn nha các bạn. Đồ trang sức. Các bạn chú ý đây có thể là những hình ảnh cuối cùng mà các bạn có thể nhìn thấy về cái thương hiệu bán lẻ JCPenney này. Cho dù là bán nhiều loại đồ khác nhau, phục vụ cho cả nam lẫn nữ, nhưng mà vẫn thấy là những thứ phục vụ cho phụ nữ vẫn chiếm đa số. Đây không phải là một thương hiệu mà là một nhà bán lẻ của nhiều thương hiệu khác nhau. Bởi vì JCPenney này và New York and Company là hai thương hiệu chắc chắn là họ sẽ đóng cửa hệ thống bán lẻ của họ. Cho nên là mình sẽ cố gắng ghi hình chi tiết cái cửa hàng của hai cái thương hiệu này, vì đây nó có thể là cơ hội cuối cùng mình có thể nhìn thấy. Khu vực dành cho đồ đạc dành cho trẻ em. Khu vực trẻ em thì các bạn thấy luôn luôn là nhiều màu sắc, nhưng nếu bạn để ý kỹ thì màu hồng là màu chiếm chủ đạo, thì rõ ràng là cho dù là trẻ em nhưng người ta vẫn hướng nhắm đến các bé gái hơn là gái trai.
giữ luôn đặc biệt được ưu tiên ở nước Mỹ này nha các bạn. Mình sẽ cố gắng ghi hình cả hai bên để không phải đi lại một lần nữa. Khu vực bán giày, dép, túi xách. Một quán giày dép này khá lớn. Khá lớn các bạn, cho nên mình phải định hướng để đi lối nào để không bị trùng lắp. Sephora, đây thương hiệu đồ make up, thời trang. Tất cả các thương hiệu này nằm trong cái khu vực của JCPenney nha các bạn. Các bạn, mình đang đứng tại đây là khu vực trung tâm của cái cửa hàng của cái hệ thống bán lẻ JCPenney, là ngay cái lối đi lên xuống. Mình sẽ kết thúc cái video mà ghi hình ảnh chi tiết của cửa hàng JCPenney ở đây, và hy vọng các bạn có thể nhìn thấy được những hình ảnh mà có thể là những hình ảnh cuối cùng về cái hệ thống bán lẻ này. Các bạn, thực sự là sau một hồi lanh quanh ghi hình trong cái khu vực này thì mình thực sự đã mất phương hướng đi ra bên ngoài rồi các bạn. Đây, có một người thấy mình quay video và cũng muốn được ghi hình chung. Thực sự là mình đã mất phương hướng đi ra bên ngoài. Mình đang cố gắng tìm cái hướng mà mình đi vào. Bởi vì đi ra ngoài thì dễ, nhưng mà phải tìm đúng hướng để còn gặp lại Kitty và Johnny. Bởi vì khi mà bạn bước ra mà sai cửa thì các bạn đã bị cách nhau khá xa rồi đó. Ok, đây rồi. Đây là nơi mà mình đã đi vào, và mình sẽ đứng đây. Phía đầu này, phía ngoài bạn thấy có hai cái bàn ở ngoài đó để nghỉ ngơi và chờ bà xã và mấy mẹ con đi ra. Nhìn lại đằng cuối đi các bạn. Ở đây là Mossy các bạn. Mossy là cũng dường như là cùng chung số phận với JCPenney, một trong những cái nhà bán lẻ, hệ thống bán lẻ lớn của nước Mỹ từ hồi nào đến giờ. Tuy nhiên trong sự cạnh tranh với bán hàng online, cụ thể là với Amazon, thì họ đã dường như là không thể trụ lại được và chuẩn bị là đóng cửa cái hệ thống của mình trên toàn nước Mỹ. Cái shop list cuối cùng thì cha này cũng tìm được một cái nơi là rất nhiều mẫu để mà lựa chọn.
Đây là cái khu vực nón dành cho trẻ em này. Đây các loại nón của hip hop này. Mình cho này thích nón nào? Các bạn, sau một hồi đi vòng vo và mua sắm thì mọi người đều có phần của mình và chuẩn bị đi về đây các bạn. Video xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thấy hay, nhớ like, share và subscribe để nhận thông báo các video mới. Nếu có ý kiến đóng góp hoặc thích làm về chủ đề nào, xin để lại comment. Bảo Family xin chân thành cảm ơn và trân trọng.